Để anh em nhé, hôm nay mình có nhận được một khối pin xe điện 48V một anh khách ở Đồng Nai. Cái khối này mình đóng cho khách được gần 3 năm rồi nhé. Và đây anh có gửi cho mình kiểm tra sạc đầy nhanh có hiện tượng sút áp nhé. Sau đây mình sẽ tháo ra để kiểm tra xem nào. Khối này mình đóng được gần 3 năm rồi. Mình vào pin EV25P nhé. Đây, đây mình tháo ra để cho mọi người cùng xem nhé. Con này mình ngày trước mình vào mạch xanh đời đầu. Con này có tính năng cân bằng thụ động nhưng mà hầu như là không có nhé. Mạch rẻ tiền thôi. Rất lâu thời điểm đấy là sell lại B nhé. Cách đây 2 năm thì loại sell lại B thì phổ biến. Cái này là vào pin mới này. Bây giờ mình sẽ đo trước xem nó như nào. B trừ ạ, 4,19V, 3,91V, 4,11. Xem đo xem cặp nào chết đây. Cái này là sell nhiều quá vì cái tính năng cân bằng thụ động gần như có đâu. Ra cái này mình cho lên máy cân sell thì cân áp lại được, nhưng mà mình muốn tháo ra để thay thế những cái sell nào nó kém đi rồi để tận dụng lại khối pin này cho anh ấy. Đây, 0,14V, 4,16, 4,17, 4,04 này, 4,15, 4,17 này. Sell cuối nhá, 4,16. Như vậy là khối này chết một hàng sell. Đo lại cặp này. Dây B6 B7 chết rồi. Sau đây mình sẽ tháo ra để đo từng cell một nhá, để xem cái độ trở sau quá trình sạc giả gần 3 năm của khối pin này như nào nhé. Cái dung lượng này, độ trở này mình sẽ cho lên máy test để xem cái dung lượng sau gần 3 năm nó còn đạt được bao nhiêu. Sau đây mình tiến hành nhảy mối hàn ra nhé. Anh em chú ý nhá, quá trình bóc kẽm rất là nguy hiểm nhá, cho nên là mình phải hết sức cẩn thận nhá. Cái này mình chập phát thì đúng là toang luôn đấy. Bóc khéo là chập phát là nguy cơ cháy nổ rất là cao đấy. Mạch sau 3 năm nhé. Sau đây mình tiến hành gọt lại đầu cell cho nó để mình cân áp lại nhé, đo áp xem nào.
Sau khi bóc kẽm ra rồi thì mình sẽ đo lại cái điện áp và nội trở của nó nhé, để xem trong khối này có bao nhiêu cell bị tụt áp. Nội trở là 18, nội trở khá là cao đấy. 18 18 18 18. Vậy là mình đã tiến hành đo xong điện áp này và nội trở của khối pin nhé. Mình đo được là một viên chết, nó sẽ kéo theo một dãy hàng, nó kéo theo điện áp xuống theo. Một viên là đo được 0V nhé, trong cái hàng cell này. Vậy là chết một viên này là coi như là bỏ luôn cả khối luôn. Những viên này 0V này, thế là chết viên này nhá, dẫn tới việc là gây sụt áp cả một hàng luôn. Không vô này, nội trở 20 rất là cao, coi như là hỏng rồi. Vậy là nếu chết một cell thế thì nó sẽ kéo theo cả một hàng 6 viên. Khối viên này mình đo được 1,4V. Như vậy là đi rồi. Tí mình tiến hành sạc lên để xem sạc đầy xem có giữ áp được không nhé. Không mình sẽ tận dụng lại những khối pin kia và thay mới cho anh khách là một hàng cell này 6 viên. Vậy là trong một khối này là một viên chết thì sẽ kéo theo một hàng đi theo 0V này. Chết một viên này nhé, mà khối pin hầu như là không hoạt động nữa. Rồi, tiến hành thay cell mới cho anh nhé. Mình sẽ test ngẫu nhiên một viên để xem cái dung lượng nó còn bao nhiêu sau 3 năm nhé. Sau nó đúng hơn là gần 3 năm ấy. Cài vào. Rồi. Dung lượng hiện tại, điện áp hiện tại đang là 1,1V nhá. Chắc thì mình đang cho nó sạc xuống xem nó đạt còn bao nhiêu. Đây nha, mình đã test dung lượng thực tế nhá, sau 3 năm sử dụng nhá. Vậy nó còn 1893 mAh, 1,8 Ah nhé. Cái này vẫn sử dụng được. Điện áp ngắt của mình là 3V nhé. Điện áp ngắt là 3V, 3,03V.